Bất kỳ lời nói đâu. Bạn đã đánh tới lời nói. Các bạn tâm mình đi. Rồi, rau sống ăn với bún. Thịt trâu các bếp. Thịt lợn quên thịt trâu. Thịt lợn. Hai chơi với cà phê tổ lên lên quay. Thấy học ra thì nó được thấy đầy như thế kia nhá. Thấy cho nó mẹ sống. Thế nào cho bà xem cái cho nó ngon không? Miếng nào ngon nhất đưa cho bà mua một miếng. Hai miếng nào, nhìn ngon thế rồi. Thế rồi. Đây là miếng nhá. Đó. 100 ạ. Bà trên đây, mình bảo mua 2 miếng đây. Ăn cho nó ngon vậy gì? Ngon đây này. Đâu ạ? Đâu mà đây bà nhìn hết mà đâu có xuống. Chạy cá. Đâu lấy đâu mà chạy cá. Hết bà ơi. Đây là cái tận hết còn đây này. Bán vào đây. Không ạ. Mua năm rồi. Lấy cái gì để cái lát nữa gói nữa. Không lấy cái gì để nó đưa cầm lại. Còn là bán không lấy bán còn là bán. Đây, cái gì đâu mà rất là kỹ. Đây có cái đi xong về rồi ạ. Viên này em biết đi mua hàng. Có cái gì gọi mình đánh tao nhá. Đây tao nhá. Đây đâu. Cái này mua hết là cho tao miếng. Đây thì cho tao miếng. Còn đây cho tao buồn. Đây cái tao cầm cho. Đây cái này cho tao. Đây cái này cho tao miếng. Đây 150 thôi chị. Đây lấy 3 củ. Em cảm ơn nhá. Em cộng đủ. Đây cái này cho tao miếng. Sang nước mắm ăn với ngon. Không được ăn rồi, ăn mất rồi. Em đây chị nhá. Rồi chào em. Bạn qua đấy thôi. Kinh phí này. Hàng rất đúng này lắm.
vừa zin vừa người. Em gửi chị tiền ạ? Ừ. Bao tiền chị? 250 em. Chị xin cảm ơn nha. Anh em gửi tiền đấy ạ? Cái 50.000 ạ. Còn mấy lúc này rất là 200. Anh cho đi một túi cho em đi.